Một cỗ máy quay với tốc độ gần 100.000 vòng mỗi phút, mục đích duy nhất của nó là tách hai nguyên tử gần như giống hệt nhau. Đây chính là thứ máy móc thực sự đằng sau căng thẳng leo thang ở Trung Đông. Thứ bạn đang thấy là một máy ly tâm, thiết bị thực hiện quá trình gọi là làm giàu uranium, cực kỳ quan trọng để tạo ra bom hạt nhân. Để chế tạo một cỗ máy như vậy không hề dễ dàng. Trong nhiều thập kỷ, chỉ một số ít quốc gia có khả năng này. Vậy Iran đã có được nó như thế nào? Câu trả lời nằm ở một trong những mạng lưới gián điệp nguy hiểm nhất mà thế giới từng chứng kiến. Iran đã có được công nghệ này từ nhiều thập kỷ trước và vận hành nó từ đó đến nay. Nhưng nếu đó là chuyện cũ, tại sao giờ đây nó lại trở thành khủng hoảng toàn cầu? Iran đã vượt qua ranh giới đỏ mới nào? Đó là câu hỏi nhiều người đang đặt ra. Làm giàu uranium thực chất là gì? Máy ly tâm hoạt động như thế nào? Iran lấy công nghệ này từ đâu? Có thể chế tạo vũ khí hạt nhân mà không cần làm giàu uranium không? Và liệu có thực sự có thể chế tạo 10 quả bom hạt nhân từ kho dự trữ của Iran chỉ trong 10 ngày? Hãy cùng Hightech Amering đi tìm hiểu trong video này nhé! Xuyên suốt lịch sử, hiếm khi có một cuộc xâm lược quân sự trực tiếp nào vào một quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân. Nỗi sợ toàn cầu về vũ khí hạt nhân là một trong những lý do chính khiến một số quốc gia có động lực để phát triển chúng. Nhưng khi số lượng các quốc gia có vũ khí hạt nhân tăng lên, nguy cơ sử dụng thực tế cũng tăng theo. Đó là lý do tại sao Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế thường áp dụng chính sách ngăn chặn bất kỳ quốc gia mới nào sở hữu vũ khí hạt nhân. Phát triển vũ khí hạt nhân từ đầu là một nhiệm vụ cực kỳ phức tạp và thực hiện điều đó mà tránh được sự giám sát của các tổ chức quốc tế thậm chí còn khó hơn. Bước đầu tiên trong hành trình đó là có được nhiên liệu hạt nhân cần thiết để chế tạo bom. Trong một video trước, chúng tôi đã đề cập rằng có hai loại vũ khí hạt nhân chính. Loại thứ nhất dựa trên phản ứng phân hạch hạt nhân, giải phóng năng lượng bằng cách phân tách hạt nhân của các nguyên tử lớn. Loại thứ hai là nhiệt hạch hạt nhân, giải phóng năng lượng bằng cách kết hợp hạt nhân của các nguyên tử nhỏ hơn. Bom dựa trên phân hạch thường được gọi là bom nguyên tử, trong khi bom dựa trên nhiệt hạch được gọi là bom hydro hoặc bom nhiệt hạch. Trong số này, bom nguyên tử dựa trên phân hạch hạt nhân tương đối dễ chế tạo hơn. Các quả bom được thả xuống Hiroshima và Nagasaki thuộc loại này. Đó là lý do tại sao các nước lần đầu phát triển vũ khí hạt nhân thường bắt đầu bằng bom nguyên tử. Các vật liệu thích hợp cho phân hạch hạt nhân được gọi là vật liệu phân hạch. Chỉ một vài nguyên tố thực sự có thể trải qua quá trình phân hạch một cách hiệu quả. Ngày nay, hai vật liệu phân hạch được sử dụng phổ biến nhất là uranium-235 và plutonium-239. Việc lựa chọn vật liệu nào để chế tạo bom phụ thuộc vào nguồn tài nguyên thiên nhiên và tình hình địa chính trị của quốc gia đó. Bây giờ, chúng ta hãy cùng xem xét uranium trước. Đồng vị của uranium được sử dụng làm vật liệu phân hạch là uranium-235. Tuy nhiên, hầu hết uranium được tìm thấy trong tự nhiên là uranium-238. Quặng uranium tự nhiên chỉ chứa khoảng 0,7% uranium-235 là phần có thể phân hạch. Điều này có nghĩa là uranium khai thác từ tự nhiên không thể dùng trực tiếp để chế tạo bom nguyên tử. Uranium-235 phải được tách ra và làm giàu trước khi có thể sử dụng. Thông thường, để tách một nguyên tố ra khỏi nguyên tố khác, chúng ta dựa vào các phản ứng hóa học. Nhưng trong trường hợp này, chúng ta không tách hai nguyên tố khác nhau mà là hai đồng vị của cùng một nguyên tố. Cả uranium-235 và uranium-238 đều là đồng vị của uranium và có tính chất hóa học giống hệt nhau. Do đó, không thể dùng phương pháp hóa học để tách chúng. Sự khác biệt duy nhất giữa hai đồng vị này là U235 nhẹ hơn một chút so với U238. Sự chênh lệch nhỏ về khối lượng này là thứ duy nhất có thể tận dụng để tách chúng, nhưng điều đó cũng đòi hỏi các quy trình vật lý phức tạp. Trên thực tế, chúng ta không thực sự tách các đồng vị, thay vào đó, chúng ta dần tăng tỷ lệ phần trăm U235 trong uranium tự nhiên thông qua một loạt các quy trình đặc biệt. Toàn bộ quá trình này được gọi là làm giàu. Đây là một trong những giai đoạn quan trọng nhất trong việc chế tạo vũ khí hạt nhân. Tuy nhiên, làm giàu uranium cực kỳ khó về mặt kỹ thuật và tốn thời gian. Mặc dù vậy, các quốc gia như Iran vẫn thích sử dụng uranium làm nhiên liệu hạt nhân của họ và có một lý do rõ ràng cho điều đó. Trước khi tìm hiểu lý do đó, chúng ta cần hiểu những ưu điểm và thách thức của lựa chọn chính khác cho nhiên liệu hạt nhân. Plutonium, đồng vị phân hạch của plutonium là plutonium-239. Về mặt kỹ thuật, plutonium-239 phù hợp hơn uranium-235 để chế tạo bom nguyên tử vì nó có khối lượng tới hạn thấp hơn. Nói đơn giản, cần ít plutonium hơn để chế tạo một quả bom so với uranium. Hơn nữa, plutonium có thể chiết tách bằng phương pháp hóa học, không cần quy trình vật lý phức tạp và tốn thời gian như làm giàu uranium. Nhưng nó cũng có một nhược điểm lớn, plutonium không tồn tại trong tự nhiên.
không giống như uranium có thể được khai thác từ lòng đất, plutonium phải được tạo ra một cách nhân tạo. Trước đó, chúng ta đã nhắc đến uranium-238, đồng vị không phân hạch và chiếm phần lớn trong uranium tự nhiên. Trong những điều kiện cụ thể, khi U-238 hấp thụ neutron, nó trải qua một chuỗi biến đổi và chuyển thành plutonium-239. Đây là cách plutonium dùng trong vũ khí hạt nhân thường được sản xuất. Tuy nhiên, lượng neutron tự do cần thiết cho quá trình này chỉ có trong các lò phản ứng hạt nhân đang hoạt động. Vì vậy, không có lò phản ứng, việc sản xuất plutonium là không thể. Nhiên liệu uranium được sử dụng trong lò phản ứng chứa cả uranium-235 và uranium-238. Sự phân hạch xảy ra chủ yếu ở U-235, nhưng đồng thời, một phần đáng kể U-238 bên trong lò phản ứng hấp thụ neutron và chuyển thành plutonium-239. Khi uranium-235 trong nhiên liệu đã cạn kiệt, nhiên liệu đó trở thành chất thải hạt nhân. Chất thải này chứa nhiều sản phẩm phân hạch phóng xạ cao, nhưng cũng có plutonium-239. Vì plutonium là nguyên tố hoàn toàn khác, nó có thể được chiết tách từ chất thải bằng phương pháp hóa học mà không cần quy trình vật lý phức tạp. Thoạt nhìn, có vẻ plutonium là lựa chọn tốt hơn để chế tạo bom nguyên tử. Nhưng chính ở đây, các vấn đề chính trị bắt đầu nảy sinh. Đối với một quốc gia muốn tự phát triển bom nguyên tử, việc xây dựng lò phản ứng hạt nhân còn khó hơn cả việc chế tạo bom. Giả sử một quốc gia như vậy có được lò phản ứng hạt nhân từ các nước phát triển để sản xuất điện. Nhiên liệu được sử dụng trong lò phản ứng đó, một khi đã cạn kiệt, phải được trả lại cho quốc gia cung cấp hoặc được lưu trữ an toàn trong các điều kiện nghiêm ngặt. Việc chiết tách plutonium từ nhiên liệu đã qua sử dụng là không được phép. Trên thực tế, chất thải hạt nhân đó sẽ chịu sự giám sát của cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế. Ngay cả khi một nước bí mật xây lò phản ứng và cố chiết tách plutonium, quá trình này đòi hỏi một cơ sở tái chế quy mô lớn. Việc xử lý nhiên liệu hạt nhân đã qua sử dụng cực kỳ nguy hiểm vì nó chứa chất thải phóng xạ cao. Vận hành một cơ sở như vậy mà không bị phát hiện là cực kỳ khó. Khác với một số loại lò đặc biệt, lò phản ứng thông thường không dùng plutonium làm nhiên liệu. Vì vậy, nếu một nước sản xuất plutonium, cộng đồng quốc tế dễ dàng nghi ngờ mục đích thực sự là chế tạo vũ khí hạt nhân. Điều này dẫn đến áp lực chính trị khổng lồ và các lệnh trừng phạt từ Liên Hợp Quốc và các quốc gia khác. Tóm lại, plutonium không có sẵn trong tự nhiên. Các nhà máy tái chế plutonium khó che giấu khỏi cơ quan giám sát quốc tế và ngoài chế tạo bom, không có lý do hòa bình thuyết phục nào khác để sản xuất plutonium. Đây là lý do hầu hết các nước muốn phát triển vũ khí hạt nhân chọn uranium thay vì plutonium. Một ưu điểm chính của uranium là dù quá trình làm giàu phức tạp, nhưng cơ sở làm giàu chiếm ít không gian hơn, dễ che giấu, thậm chí có thể tiến hành làm giàu trong các hầm ngầm kiên cố, giảm nguy cơ bị phát hiện và phá hủy. Một ưu điểm khác là uranium không chỉ dùng để chế tạo bom nguyên tử. Các quốc gia luôn có thể tuyên bố rằng chương trình làm giàu của họ nhằm mục đích hòa bình như sản xuất nhiên liệu cho các lò phản ứng hạt nhân hoặc cho các mục đích y tế. Trong những trường hợp như vậy, cả Liên Hợp Quốc và các cường quốc khác đều không thể chặn hoàn toàn các hoạt động làm giàu mà chỉ có thể yêu cầu kiểm tra định kỳ các cơ sở đó. Ngoài ra, việc chế tạo bom từ uranium cũng đơn giản hơn nhiều so với bom nhiệt hạch vốn có thiết kế phức tạp. Vì vậy, một khi đã có uranium làm giàu đạt cấp độ vũ khí, việc chế tạo bom nguyên tử là không quá khó. Tóm lại, không chỉ yếu tố kỹ thuật mà chủ yếu là các cân nhắc chính trị khiến các nước mới theo đuổi hạt nhân chọn uranium. Bây giờ, hãy xem xét các khía cạnh kỹ thuật của việc làm giàu uranium. Có hai phương pháp chính được sử dụng để làm giàu uranium. Ban đầu, một kỹ thuật gọi là khuếch tán khí đã được sử dụng. Trên thực tế, uranium được sử dụng trong quả bom Little Boy được thả xuống Hiroshima đã được làm giàu bằng phương pháp này. Tuy nhiên, ngày nay, công nghệ phổ biến nhất được sử dụng để làm giàu uranium là máy ly tâm. Như chúng ta đã thảo luận trước đó, uranium có sẵn trong tự nhiên chứa khoảng 99,3% uranium-238 và chỉ có 0,7% uranium-235, đồng vị phân hạch cần thiết cho bom. Đầu tiên, uranium được chuyển thành dạng khí uranium hexafluoride. Khí này được đưa vào một xi lanh quay cực nhanh. Lực ly tâm khiến các nguyên tử uranium-238 nặng hơn dịch chuyển ra ngoài thành xi lanh, trong khi uranium-235 nhẹ hơn, có xu hướng ở gần trung tâm hơn. Quá trình này không tách hoàn toàn hai đồng vị nhưng tạo ra sự chênh lệch nhỏ về nồng độ. Khí ở trung tâm có tỷ lệ U235 cao hơn một chút so với khí ở rìa. Nếu chiết xuất khí từ vùng trung tâm, nó sẽ có nồng độ U235 cao hơn 0,7% một chút. Khí làm giàu nhẹ này lại được đưa vào một máy ly tâm khác, nơi quá trình được lặp lại. Mỗi giai đoạn làm tăng nồng độ U235 một chút. Lặp lại quá trình này hàng trăm hoặc hàng ngàn lần, nồng độ U235 dần đạt mức mong muốn. Như bạn có thể thấy, đây là quá trình lặp đi lặp lại và tốn thời gian.
Để đạt mức làm giàu đáng kể, cần số lượng lớn máy ly tâm. Phần khó nhất về kỹ thuật là thiết kế máy ly tâm. Xi lanh bên trong quay tới hơn 100.000 vòng trên phút, đồng thời phải liên tục đưa khí UF6 vào ra mà không làm gián đoạn chuyển động. Ban đầu, chỉ một số ít quốc gia có công nghệ chế tạo máy ly tâm, nhưng cuối cùng công nghệ này bị rò rỉ sang các quốc gia khác, và đằng sau vụ rò rỉ đó là một trong những câu chuyện gián điệp khét tiếng nhất trong lịch sử phổ biến vũ khí hạt nhân. Một nhà khoa học Pakistan nổi tiếng, người làm việc tại một công ty làm giàu uranium ở châu Âu, đã bí mật mang bản thiết kế máy ly tâm trở lại Pakistan. Nhà khoa học đó sau này được biết đến là cha đẻ của chương trình vũ khí hạt nhân Pakistan, Abdul Kia Khan. Người ta tin rằng tiến sĩ Khan đã chia sẻ công nghệ này với nhiều quốc gia, có thể vì lợi ích tài chính. Có nhiều tài liệu đáng tin cậy cho thấy công nghệ máy ly tâm đã được chuyển giao cho Iran, Libya và Triều Tiên thông qua mạng lưới của ông. Trong số này, Triều Tiên hiện được công nhận là quốc gia đã phát triển đến cấp độ vũ khí hạt nhân. Làm giàu uranium thường được thực hiện qua nhiều giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là làm tăng nồng độ này lên khoảng 3 đến 5%. Điều này đủ để sử dụng trong các lò phản ứng điện hạt nhân. Giai đoạn tiếp theo là làm giàu 20%, thường được sử dụng cho các mục đích y tế như sản xuất đồng vị để điều trị ung thư hoặc chẩn đoán hình ảnh. Vì đây là mục đích dân sự hòa bình, các cơ quan quốc tế không thể phản đối việc một quốc gia làm giàu uranium lên tới 20%. Tuy nhiên, chỉ cần một lượng uranium rất nhỏ cho các ứng dụng y tế. Vì vậy, nếu một quốc gia làm giàu nhiều uranium hơn mức cần thiết, các tổ chức giám sát quốc tế có thể nêu lên mối lo ngại, và đó chính xác là trường hợp của Iran. Họ đã làm giàu nhiều uranium hơn mức cần thiết cho các mục đích y tế. Giai đoạn tiếp theo là làm giàu từ 20% lên 60%. Mặc dù mức này vẫn chưa phải là cấp độ vũ khí, nhưng không có lý do hòa bình nào để làm giàu tới 60%. Do đó, nếu một quốc gia cố vượt ngưỡng 20%, cộng đồng quốc tế sẽ can thiệp. Bước tiếp theo sau 60% là làm giàu 90%, đủ tiêu chuẩn là uranium cấp độ vũ khí. Vấn đề quan trọng là ở đây, khi tỷ lệ làm giàu tăng lên, độ khó kỹ thuật và thời gian cần thiết giảm xuống. Trên thực tế, phần khó khăn và tốn thời gian nhất của toàn bộ quá trình làm giàu là đạt 20%. Đi từ 20% đến 60% tương đối dễ, và từ 60% đến 90% thậm chí còn dễ hơn nữa. Hơn nữa, các máy ly tâm được sử dụng để đạt được 20% làm giàu có thể được tái sử dụng cho các giai đoạn cao hơn. Tất cả những gì cần làm là chạy khí qua các máy ly tâm tương tự nhiều lần, từng giai đoạn. Do đó, nếu một quốc gia sở hữu uranium đã làm giàu đến 60%, họ sẽ chỉ mất thêm 8 đến 10 ngày để có được uranium cấp độ vũ khí. Đó là lý do tại sao Israel tuyên bố họ phải phát động một cuộc tấn công quân sự bất ngờ vào Iran. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của High Tech Amazing.